Đăng ký kênh để nhanh chóng nhận được thông báo về video mới nhất và nhanh nhất. Vào sáng ngày 11 tháng 1, một số blogger đăng tải tin tức cho biết Trịnh Sảng sẽ không rời khỏi show Anh trai theo đuổi ánh sáng giống như lời tuyên bố trước đó của mình mà cô nàng sẽ tiếp tục ghi hình cho những tập kế tiếp. Ngay sau đó, tài khoản chính thức của chương trình đã lên tiếng xác nhận thông tin này với bài viết trên con đường theo đuổi ánh sáng có Tiểu Sảng đồng hành. Cùng các anh em tỏa sáng trên sân khấu và hướng đến tương lai, Trịnh Sảng cũng share lại bài viết của chương trình như một sự xác nhận comeback. Sự trở lại của Trịnh Sảng tại show Anh trai theo đuổi ánh sáng đã tạo ra hai luồng phản ứng trái chiều. Một bên thì cho rằng nàng Tiểu Hoa rất thích hợp với chương trình và chờ đợi màn thể hiện của cô ở những tập tiếp theo, trong khi đó, luồng ý kiến còn lại thì phản đối. Cảm thấy Trịnh Sảng không hề biết giữ lời, tự tuyên bố rời đi rồi lại, mặt dày quay trở lại, rồi cô ta sẽ bị mắng nữa cho xem. Trước đó, trong phần hậu trường trao đổi với những thí sinh, Trịnh Sảng vô tư nhắc đến Đặng Luân trước mặt Kim Thần khiến không khí trường quay vô cùng bối rối. Những ai theo dõi giới giải trí Hoa ngữ đều biết rõ rằng Đặng Luân và Kim Thần là tình cũ của nhau. Cả hai từng có thời gian hẹn hò nhưng kết thúc không mấy êm đẹp. Trưa ngày 13 tháng 1, Trịnh Sảng bất ngờ gây chú ý khi đăng lên trang cá nhân bài viết xin lỗi Kim Thần. Chị Kim Thần, em vẫn luôn cảm thấy lương tâm bị cắn rứt, em thật lòng muốn được nói lời xin lỗi với chị, hy vọng chị sẽ nhận lời xin lỗi này của em. Trải qua gần 1 tiếng sau khi đăng bài viết, Kim Thần cũng không tỏ thái độ công khai tha thứ cho Trịnh Sảng, trong khi phía dư luận lại thi nhau ném đá trước hành vi của cô nàng họ Trịnh. Thấy dân mạng phản ứng trái chiều cùng sự im lặng của Kim Thần, Trịnh Sảng đã âm thầm xóa đi bài viết xin lỗi của mình, thay vào đó, nữ diễn viên chuyển sang đi follow tài khoản của Kim Thần và đăng lên một bài viết mới, thay vì suy gẫm, thà để những người đang hoang mang như tôi thấy, nơm nớp lo sợ muốn chứng tỏ bản thân. Có bình luận và sự nồng nhiệt từ đám đông bên cạnh. Dưới sự chứng kiến của mọi người, tôi quay phim, khởi nghiệp rồi lại tiếp tục công việc, cảm ơn vì sự ủng hộ này. Các bạn không thay đổi, là do tôi thay đổi, vàng thật không sợ thử lửa, công kích tôi cúi đầu xuống giơ hai tay lên, phản công, tôi chậm quá rồi. Điều khiến người ta đặt câu hỏi là tại sao Trịnh Sảng không xin lỗi Kim Thần ngay từ đầu mà phải chờ nhiều ngày sau đó mới khơi gợi lại vụ việc. Đa phần cư dân mạng đều chỉ trích Trịnh Sảng liên tục xoáy vào chuyện cũ của đồng nghiệp, họ cho rằng nếu Trịnh Sảng muốn xin lỗi thì cô ấy đã liên lạc riêng với Kim Thần chứ không phải lôi ra cho thiên hạ bàn tán. Tội nghiệp Kim Thần, tự nhiên bị cuốn vào mấy chuyện gì đâu. Với cách cư xử khéo léo tinh tế, Dương Mịch nhiều lần được khen ngợi với EQ, IQ đỉnh cao, khiến cánh phóng viên với những câu hỏi hiểm hóc cũng phải tắt lửa trong thời gian vừa qua. Khi chăm chỉ tham gia các show truyền hình, mỹ nhân tam sinh tam thế lại khiến khán giả phải trầm trồ khen ngợi vì chia sẻ về lối suy nghĩ, cách sống cực kỳ tỉnh táo. Sòng phẳng giữa showbiz đầy thị phi. Cách đây không lâu, khi góp mặt trong show truyền hình Kỳ Ba Tuyết, Dương Mịch gây chú ý với câu trả lời cực chất khi được hỏi: em có bao giờ coi tình cũ là cầu nối cho các mối quan hệ trong showbiz cho mình không? Người đẹp này lập tức đáp trả: em nghĩ rằng mình mới là người có mạng lưới quan hệ rộng hơn đấy. Dù vậy, Dương Mịch lạnh lùng cho biết mình sẽ không giúp đỡ tình cũ mở rộng quan hệ nếu được nhờ vả. Dường như mỹ nhân tam sinh tam thế thuộc nhóm không làm bạn với người yêu cũ, và chẳng hề lưu luyến khi đã đứt duyên. Không chỉ với tình cũ, ngay cả với bạn bè cô cũng phũ chẳng kém. Khi người bạn thân thiết MC Trương Đại Đại than vãn về những khó khăn mà bản thân mình gặp phải, Dương Mịch chẳng hề an ủi mà còn sát muối vào miệng vết thương, bằng những lời nói chân thành nhưng cũng cực gắt: ai cũng có vất vả của riêng mình. Tại sao em lại bắt người khác phải thấu hiểu cho em cơ chứ? Khi em nói với người khác về việc mình khó khăn khổ sở thế nào, liệu có bao nhiêu người có thể đồng cảm với em? Trong đời tư, không ít người thường phải đau đầu khi đối mặt với những lăn tăn về mối quan hệ giữa bạn bè và tiền bạc, đặc biệt là vấn đề vay mượn. Bởi lẽ, đúng như câu nói chuyện tiền thì tổn thương tình cảm, nói chuyện tình cảm thì tổn thương tiền. Về phía Dương Mịch, cô chẳng ngại ngần thừa nhận rằng cô sẽ không cho bạn bè vay tiền. Điều này khiến không ít người phải ngạc nhiên vì nàng Tiểu Hoa đán này sở hữu khối tài sản cực khủng và là một trong những mỹ nhân thế hệ sau 1985 thành công nhất hiện nay. Dương Mịch cho biết, nếu cô cho người khác mượn tiền, người này sẽ dễ dàng có suy nghĩ, dù sao cô ta cũng là một ngôi sao lớn, sẽ không tìm mình để đòi số tiền này. Để tránh cho kiểu suy nghĩ như vậy tạo thành những tình huống xấu hổ, Dương Mịch từ chối cho bạn bè vay mượn tiền nong. Mặc dù có vẻ hơi phũ, nhưng quan điểm của Dương Mịch lại nhận được sự đồng cảm của đông đảo công chúng, bởi lẽ, khi tình bạn có liên quan tới tiền tài, lợi ích thì thường sẽ chẳng được dài lâu. Hơn nữa, đúng như Dương Mịch chia sẻ, là người nổi tiếng, cô có khả năng bị quỵt tiền, thậm chí bị người khác lợi dụng dư luận để làm ảnh hưởng tới danh tiếng. Mặt khác,
Cô cũng chẳng ngại thừa nhận sẽ cảm thấy vui khi ai đó thích mình chỉ vì tiền, bởi vì điều này chứng minh nữ diễn viên đã là hào môn thực sự. Trước đây, Dương Mịch từng thừa nhận mình có thể mua nhà cho bố mẹ mà chẳng cần phải bàn bạc với ông xã vì cô có khả năng tài chính độc lập, chẳng hề phụ thuộc vào ai. Có thể thấy được, Dương Mịch có những suy nghĩ cực kỳ rạch ròi về vấn đề tiền bạc. Từ những lời chia sẻ của Dương Mịch, công chúng phải trầm trồ khen ngợi lối sống có chủ kiến và cực kỳ tỉnh táo của nữ diễn viên. Sòng phẳng trong vấn đề tiền bạc, xử lý tốt mối quan hệ với bạn bè và tình cũ. Có lẽ chính vì lý do này, sau bao năm hoạt động trong nghề, Dương Mịch vẫn nổi đình nổi đám và là mỹ nhân có IQ hàng đầu showbiz. Sáng ngày 12 tháng 1, nhà sản xuất Em là niềm kiêu hãnh của anh đã đăng loạt hình ảnh mới của Dương Dương và Địch Lệ Nhiệt Ba gửi lời chào tạm biệt đến khán giả sau hơn 3 tháng ghi hình cho bộ phim. Hôm nay cũng là ngày đóng máy và bộ phim bắt đầu chuyển qua khâu hậu kỳ, chờ ngày lên sóng. Trong video, Dương Dương và Địch Lệ Nhiệt Ba chuẩn bị món quà chào tạm biệt. Nếu mỹ nhân Tân Cương tặng cho bạn diễn một bộ cối chày gỗ thì anh diễn viên điển trai trao tặng cho nửa kia sợi bông trắng như tuyết. Cả hai đều bất ngờ trước món quà do đối phương chuẩn bị cho mình. Vì khán giả tò mò tại sao lại có hai món quà như thế nên người hâm mộ đã lên tiếng giải thích. Họ cho biết trong bộ phim Em là niềm kiêu hãnh của anh, tài khoản game của nhân vật Fudo do Dương Dương đảm nhận là thỏ trắng dã thuốc. Còn tên tài khoản game của Kiều Tinh Tinh do Địch Lệ Nhiệt đảm nhận là tay hái sợi bông. Sau khi nhận món quà, Dương Dương đã chủ động nắm lấy cổ tay của Địch Lệ Nhiệt Ba và đi khỏi khung hình. Trong khi đó, nữ diễn viên trực thuộc công ty Gia Hành mỉm cười tươi rói. Không chỉ đoạn clip này mới thấy được cảnh ngọt ngào của cả hai mà trong thời gian ghi hình, những hình ảnh hậu trường phim thỉnh thoảng được tung ra cho thấy Dương Dương và Địch Lệ Nhiệt Ba ghi hình rất vui vẻ. Cả hai diễn viên đều tương tác với nhau khá tốt. Điều này khiến fan càng mong đợi ngày trình làng chính thức của hai visual đỉnh cao này. Dù rằng việc rò rỉ hình ảnh là điều cấm kỵ trong quá trình ghi hình chưa phát sóng, thế nhưng bộ đôi liên tục được người qua đường chụp lại chỉ vì quá nổi bật và dễ nhận thấy. Năm 2021 vừa mới mở màn, khán giả đã được fan choáng ngợp với con số lượt xem cực khủng, tăng nhanh tới chóng mặt của những bộ phim đang lên sóng. Điều này khiến không ít người tỏ vẻ băn khoăn. Chẳng lẽ phim nào cũng hot đến vậy trong khi nội dung còn gây nhiều tranh luận? Mới đây, Tổng cục Điện ảnh Trung Quốc gây chú ý khi tuyên bố chính sách mới siết chặt việc thống kê số liệu với phim truyền hình, show truyền hình, đồng thời cũng truy cập số liệu của các chương trình chiếu mạng. Nói cách khác, về sau, số lượt xem online của phim chiếu mạng sẽ được phía Tổng cục thống nhất cách tính toán, không còn do các nền tảng thích làm gì thì làm, khiến cho số liệu không chuẩn xác như trước kia nữa. Khác với phim truyền hình, dòng phim chiếu mạng không có khái niệm rating, việc phim có thành công hay không là dựa vào tổng số lượt xem. Tuy nhiên, do hiện tại chưa có tiêu chuẩn thống kê số liệu một cách rõ ràng, dễ dẫn tới tình trạng gian lận, khiến nhiều bộ phim đạt vài tỷ, thậm chí là vài chục tỷ lượt xem chỉ trong một thời gian ngắn. Với hiện tượng này, các tờ báo uy tín của Trung Quốc từng lên tiếng mỉa mai, dân số toàn cầu cũng không bằng số lượt xem của một bộ phim. Dĩ nhiên, loại số liệu đã bị pha nước này không thể biểu hiện được độ hot thực tế của tác phẩm mà chỉ tạo nên những thành công ảo, danh tiếng ảo cho bộ phim cũng như diễn viên. Khi chính sách mới được thực hiện, netizen cho rằng đây mới là lúc để biết được mèo nào cắn mèo nào. Được biết, việc kết nối giữa phim truyền hình và phim chiếu mạng sẽ được hoàn thành vào cuối tháng 1 này. Không ít người phải cảm thán rằng bộ phim Hữu Phỉ thực sự số đỏ khi may mắn thoát nạn, không bị dính vào việc thống kê lại lượt xem. Trong những bộ phim chiếu mạng đang được phát sóng hiện nay, Hữu Phỉ có con số lượt xem đáng nể nhất, đạt tới 2,4 tỷ dù mới lên sóng chỉ một tháng. Mặc dù có sự góp mặt của hai diễn viên lưu lượng là Triệu Lệ Dĩnh và Vương Nhất Bắc, nhưng rõ ràng, có nhiều bằng chứng cho thấy số lượt xem của bộ phim này tăng một cách bất thường. Không chỉ tăng vọt vào giờ lên sóng, thậm chí, vào lúc 4, 5 giờ sáng, số lượt xem vẫn tăng đều đặn, khiến dân tình nửa tin nửa ngờ. Theo thống kê của các trang web dữ liệu về số lượt xem thực tế của phim chiếu mạng 2020, bộ phim Hữu Phỉ lại chẳng thể lọt vào top 20, khiến khán giả càng thêm nghi ngờ về độ ảo của thành tích phim. Không chỉ có thành tích khủng tới đáng ngờ ở Trung Quốc, trong ngày đầu lên sóng ở Thái Lan, bộ phim này đã vượt mức 200 triệu lượt xem. Đối với xứ sở Chùa Vàng chỉ có dân số vỏn vẹn hơn 60 triệu người, để đạt được con số này thì cả đất nước phải xem phim 4 lần một ngày. Rõ ràng, đây là điều phi lý đến khó tin. Trước Hữu Phỉ, Triệu Lệ Dĩnh được mệnh danh là nữ hoàng tỷ view khi có tổng số lượt xem của những bộ phim truyền hình do cô diễn chính là 181,2 tỷ lượt. Điều này tương đương với bình quân mỗi bộ phim đều đạt hơn 10 tỷ lượt xem. Triệu Lệ Dĩnh có không ít tác phẩm tiêu biểu với độ phủ sóng cao, được nhiều người yêu thích. Tuy nhiên, trong số đó,
Không ít bộ phim lại có lượt xem ảo tới quá đà, ví dụ như bộ phim Sở Kiều Chuyện nhận nhiều chê trách vì sao chép ăn cắp chất xám nhưng lại đạt gần 50 tỷ lượt xem, thậm chí việc làm giả số liệu của bộ phim này còn từng bị trang báo chính thống của Trung Quốc điểm danh phê bình. Những thành công mà Triệu Lệ Dĩnh từng đạt được là điều không ai có thể phủ nhận được. Thế nhưng, giờ đây, với chính sách mới sát sao tới vậy, liệu bà xã Phùng Thiệu Phong có còn là nữ hoàng tỷ view, showbiz hay không thì phải chờ xem mới rõ. Khoảng thời gian gần đây, Vương Nhất Bác có mặt ở phim Trường Phong Khởi Lạc Dương để hoàn thành vai diễn của mình qua loạt ảnh hậu trường. Khán giả cũng phần nào biết được tạo hình của nam nghệ sĩ 9X, hình ảnh trang phục trắng kết hợp với nón có hình dạng tai thỏ đã mang đến một cảm giác của một cậu thanh niên trẻ trung và thư sinh. Được biết, nhân vật lần này của anh khá khác biệt với những vai diễn trước đó, không chỉ thế anh còn diễn cặp với Tống Thiến, sau thời gian bận rộn quay phim. Lớp make up của Vương Nhất Bác cũng bị trôi đi không ít nên nhân viên trong ekip mau chóng tiến đến dặm lại lớp phấn cho anh chàng. Ai nấy đều biết rằng Vương Nhất Bác có một biệt danh là đôi mắt chim ưng của phim Trường Hoành Điếm, chỉ cần có người chụp lén là anh sẽ phát hiện ngay. Trong lúc dặm lại lớp make up, Vương Nhất Bác đã phát hiện tay săn ảnh và nam minh tinh tỏ vẻ cau có, trừng mắt nhìn đối phương. Mới đây, dàn diễn viên góp mặt trong bộ phim tài liệu Vũ Hán Ngày và Đêm chính thức được công bố. Phim tài liệu Vũ Hán Ngày và Đêm bao gồm những gương mặt quen thuộc với khán giả như Tiêu Chiến, Vương Nhất Bác, Vương Nguyên, Ngô Diệc Phàm. Được biết, Vũ Hán Ngày và Đêm đã phát động phong trào thiện nguyện mang tên Có Bạn Thật Tốt. Đây là thước phim ghi lại những khoảnh khắc ấm áp của mọi người dân trên khắp Trung Quốc, cùng nhau chống lại dịch bệnh. Đầu năm 2020, dịch bệnh bùng phát, Vũ Hán áp dụng chính sách đóng cửa. Hơn 9 triệu người dân cùng với các nhân viên y tế tuyến đầu trên khắp cả nước cùng nhau chống lại dịch bệnh. Vũ Hán Ngày và Đêm lấy các nhân viên y tế và bệnh nhân làm tuyến chính. Với sự góp sức của hơn 30 nhiếp ảnh gia tại Vũ Hán, họ cùng nhau bấm máy ghi lại những tư liệu đẹp nhất trong năm qua. Vũ Hán Ngày và Đêm chính thức được phát hành vào ngày 22 tháng 1. Hy vọng nhận được sự đón nhận nhiệt tình của khán giả.